Hello mọi người, mình đang ở trong campsite ở thành phố Washington DC. Một chỗ trong khu này cho một đêm là 30 đồng, khá rẻ. Lần đầu tiên mình được đi cắm trại ở Mỹ cho nên cũng hơi tò mò. Mình nghĩ cái nơi cắm trại nó sẽ có bãi cỏ đẹp xanh, nhưng mà thực tế thì chỉ có rừng, rồi dưới này là có đồi thông thôi. Sóng nước dập dìu. Hello, hiện giờ mình đang làm món cá nướng muối ớt thơm lừng. Mùi cá nướng than quá ngon, gợi nhớ kỷ niệm Việt Nam. Khung cảnh giống trong phim Twilight, chạng vạng, người ma cà rồng, xa xa có đốm lửa.